Ý anh là sao? Tôi vui lòng đề cập rằng bạn dám thô lỗ như vậy. Chính là Lâm Thần Đồng họ Tâm dạy cho bạn. Đồ nông dân không biết tâng bốc. Tôi nghĩ anh ấy có tội. Bị nói trúng chỗ đau không dám nói chuyện. Từng tiếng vang lên như đổ thêm dầu vào lửa. Hãy để cơn giận của Lâm Tử Hiên ngày càng bùng cháy. Tôi nhìn cái này trước mắt đỏ mặt. Đứa trẻ có cổ dày, thấy hơi buồn cười, lại có chút khó chịu. Tại sao tôi phải nghe lời anh? Ông là cha tôi hay là ông tôi? Rộng hơn cả biển. Lời này một lối ra, Lâm Tử Hiên càng tức giận trước mắt chuyển sang màu đen. Hắn tự hứa đọc thơ nhiều năm. Bạn đã bao giờ nghe thấy ngôn ngữ thô tục như vậy chưa? Tôi khuyên, sao anh dám vô lễ như vậy? Bạn có biết lý do tại sao khiêm tốn được hưởng lợi đầy đủ? Là tâm tính của bạn. Cho dù có chút tài năng, cuối cùng cũng sẽ là con ếch dưới đáy khó thành công cụ lớn. Tôi không thành công, không phải cậu bé Kalami. Tự lo cho mình đi. Thằng nhóc quê này cũng quá mới rồi. Hắn có biết mình đang đối mặt với ai không? Lâm Tử Hiên lại tức giận toàn thân run rẩy. Hắn phát hiện ra tự hào về tài hùng biện và kiến thức trước logic đơn giản và thô bạo của Tôm. Thật nhợt nhạt và bất lực. Thật không thể tin được. Một người thô lỗ như anh không đáng nói chuyện với tôi. Được rồi, cậu giỏi lắm. Cậu giỏi lắm. Được chứ, nếu bạn quá kiêu ngạo, dám đánh cược với tôi không? Lấy bài kiểm tra hôm nay làm bài đánh giá. Nếu điểm của bạn cao hơn tôi, từ nay về sau, bạn tham gia nhìn xuống quận thành viện sĩ và thậm chí cả truyền hình hội nghị thị trấn. Tất cả chi phí thi khó tôi đã bao gồm hết rồi. Lời này, sốc đầy đủ. Con đường thi hoàng gia tốn kém bao kiểm tra giấy bút và một số lượng sách. Chi phí đi thi cộng lại, đối với người bình thường, là một gánh nặng đè bẹp cả gia đình. Tuy nhiên, những lời tiếp theo của Lâm Tử Hiên lại để mọi người đều hút hơi thở lạnh. Nếu điểm của tôi cao hơn bạn, tôi sẽ quỳ xuống trước mặt mọi người trong thư viện, tự mình thừa nhận bạn là một kẻ kiêu ngạo. Nâng tội cho tôi vì sự vô lý của bạn. Người đàn ông có vàng, chỉ quỳ thiên địa quân thân sư. Trong trường hợp như vậy, dập đầu thừa nhận sai lầm không chỉ là sự nhục nhã về thể xác, đó là sự hủy diệt hoàn toàn về mặt tinh thần. Vốn tưởng Tôn Nhân không dám đồng ý, tuy nhiên Tôn không hề do dự. Nhưng cũng không thành vấn đề. Anh ấy đồng ý nhanh như vậy. Hắn không biết sao, căm tâu thừa nhận sai có nghĩa là gì. Lâm Tử Hiên càng sửng sốt. Hắn tưởng Tôn sẽ mặc cả hoặc co rúm người lại, nhưng chỉ chưa từng nghĩ tới hắn sẽ đồng ý. Đây là những gì bạn nói. Mọi người ở đây có thể làm chứng cho chúng tôi. Yên lặng, giờ đã đến. Bài kiểm tra bắt đầu ngay bây giờ. Cho đến khi giám khảo và cựu đầu bếp xuất hiện, Lâm Tử Hiên mới từ bỏ. Trong giảng đường cũng lập tức yên tĩnh lại. Một bài kiểm tra đầu vào thông thường, bởi vì vụ cá cực bất ngờ này đầy mùi thuốc súng. Tôi vừa nãy có hơi mất bình tĩnh không? Làm sao có thể để người ta quỳ xuống? Quên đi, chỉ cần thắng hắn, cho hắn biết bên ngoài có người, thiên ngoại có thiên lý, sau mới tha thứ cho hắn là được rồi. Bài kiểm tra được chia thành 3 phần. Phần thứ nhất là viết thầm đoạn văn trong luận ngữ. Phần thứ hai là học và học. Rất vui được viết một bài luận ngắn về chủ đề này. Phần thứ ba là bài thơ mê sắc với chủ đề là gió. Là một bài thơ 5 chữ. Lâm Tử Hiên gợi lên một nụ cười tự tin. Những nội dung này hắn đã sớm biết thuộc lòng, lưng như dòng chảy. Mà đối với Tôn Nhân, một sinh viên tài năng vượt qua nữa là một đống câu hỏi phụ. Thời gian trôi qua từng chút một, hầu hết học sinh trong giảng đường tất cả vẫn đang làm bài viết nạc cho câu hỏi suy nghĩ. Lâm Tử Hiên thì bắt đầu suy nghĩ. Cuối cùng là sư tử và Tôn đã hoàn thành tất cả các chủ đề vào lúc này. Thật sự tôi viết xong rồi. Cái gì viết xong rồi? Từ đầu bài kiểm tra đến bây giờ, thời gian của một bức hương vẫn chưa đến. Đã viết xong rồi. Thử thách là chuyện nghiêm trọng. Có thể chơi như vậy không? Bài viết xong rồi, không biết kiểm tra sao? Tôi đã kiểm tra rồi, không vấn đề gì. Đây là một nơi trang trọng trên thế giới này. Ngươi là đứa trẻ miệng vàng không suy nghĩ học vấn nghiêm ngặt, thay vào đó là sự vĩ đại ở đây. Làm phiền phòng thi, hệ thống nào? Anh ơi, đây là học sinh của anh sao? Không khỏi cũng quá không biết trời cao đất dày rồi. Người quen biết Tôn. Đứa trẻ này bình thường mặc dù chủ nghĩa lớn, nhưng tuyệt đối không phải là người liều lĩnh như vậy. Ông giám khảo, đứa trẻ này còn nhỏ, lần đầu tham gia kỳ thi này, trong lòng khó tránh khỏi căng thẳng, hành động hoặc thiếu sót. Mong ông hài hàm. Tôn người còn không đến bồi thường cho giám khảo tiên sinh, sau đó làm bài kiểm tra sức khỏe tốt. Cho dù chủ tiền đích thân nhắc nhở, người Tôn vẫn giữ vững lập trường của mình, nhấn mạnh một lần nữa. Học sinh không hề nghịch ngợm, nội dung bài thi học sinh biết thuộc lòng. Bài viết trong một lần, cũng lặp đi lặp lại mà cho mấy lần xác nhận không sai mới dám giao giấy. Một cái tốt thuộc lòng. Một lần. Nếu anh rất tự tin, lão phu kia hôm nay muốn tận mắt nhìn xem bạn đã viết một bài báo kinh hoàng như thế nào. Giám khảo nói xong liền cầm lấy bài thi của người Tôn kiểm tra. Trái tim của chú Tiền lập tức được nhắc đến trong cổ họng. Đầu tiên vào mắt giám khảo là bài viết học mà học. Bài viết liên về chủ đề, biểu cảm của anh ấy theo chiều sâu của bài viết ngày càng tuyệt vời. Từ máy chính xác ban đầu, cú sốc sau đó đến cuối cùng vô cùng ấn tượng và ngưỡng mộ. Cái nhìn sâu sắc của nó, tầm nhìn rộng, không giống một đứa trẻ 7 tuổi, giống như một người kinh nghiệm.
cái nhìn sâu sắc về cuộc chiến của người Hồi giáo. Tiền, ngươi lại dạy cho một học sinh giỏi như vậy sao? Nếu chữ này có thể khắc tốt, tương lai không giới hạn. Lúc này Lâm Tử Hiên càng như bị sét đánh. Trong tai, nhắc đi nhắc lại sự ngưỡng mộ của các quý ông đối với tôi, phải không? Chẳng lẽ tên kia thật sự có tài năng kinh thiên lôi địa? Vậy so sánh tự cho mình là đúng của tôi vừa rồi. Cái phán xét từ trên cao kia là cái gì? Một cảm giác xấu hổ và thất vọng chưa từng có. Chim Lâm Tử Hiên như thủy triều. Nhất thời cảm giác cả phòng thi mọi người đều đang cười nhạo hắn, chế nhạo anh ta. Một lúc sau, bài kiểm tra của Lâm Tử Hiên và các học sinh lượt giao lên. Lâm Tử Hiên, lại đây một chút. Xin hỏi ngài có lời khuyên gì không? Bài kiểm tra này của bạn, lợi ích của nửa đầu bài viết rất rõ ràng. Chữ viết tay đẹp, có thể thấy bạn đã làm việc chăm chỉ vào các ngày trong tuần. Nhưng bắt đầu từ nửa sau của bài thuyết trình, trái tim anh rồi tung lên. Chữ viết tay bắt đầu mất kiên nhẫn, thậm chí còn xuất hiện dấu vết của vết bẩn. Các lập luận cũng bắt đầu mâu thuẫn, suy nghĩ hỗn loạn. Rõ ràng là bậc thầy. Tất cả những thứ này là gì? Sao ngay cả quy tắc đánh giá cơ bản cũng không quan tâm được nữa? Đây căn bản không phải là trình độ mà Lâm Tử Hiên của bạn nên có. Từng tiếng chất vấn khiến sắc mặt Lâm Tử Hiên từ trắng chuyển sang xanh. Hắn biết ngài nói đúng. Ngay khi anh ấy nghe thấy những lời khen ngợi dành cho tôi, suy nghĩ của anh ấy hoàn toàn rối tung lên. Tài năng mà anh ấy tự hào, ưu thế tự cho mình là đúng. Trước mặt đứa trẻ 6 tuổi, cơ thể bị đánh tàn nát. Nhìn Lâm Tử Hiên tự làm hại bản thân, Trương Chủ Khảo cũng không nỡ tiếp tục nói tiếp. Tôi biết bạn đã bị ảnh hưởng trong một thời gian, mất cân bằng tâm lý, và đây không phải là tiêu chuẩn thực sự của bạn. Tài năng của anh, chúng ta những người làm tiên sinh đều nhìn thấy trong mắt. Nhưng Tử Huyên, bạn phải nhớ làm người trước khi học. Tu tâm cho người trước. Một người đọc sách thực sự. Trái tim anh ấy như một tảng đá, không thể phá hủy, không tự mãn vì khen ngợi, càng không vì thử thách mà tự loạn. Chỉ trải qua thất bại, để làm cho rễ của cây này của bạn đâm sâu hơn. Chuyện hôm nay, một thất bại thảm hại cho anh. Nhưng đó là một bài học quý giá. Bạn có hiểu không? Giọng của giám khảo Trương đầy những lá thư, để Lâm Tử Hiên đột nhiên nâng bình lên, nhận thức được sự xúc phạm đối với người tôm vừa rồi. Xin lỗi ngài, học sinh biết sai. Đi xuống đi. Xin lỗi, tôi đã thua, như tôi đã đặt cược. Từ hôm nay, tất cả những gì bạn cần để học trong tương lai, kiểm tra giấy, tất cả đều do Lâm gia ta gánh vác. Và tôi muốn chính thức xin lỗi bạn. Những lời này như thể rút hết sức lực của hắn, cũng kiệt sức bản thân, nhiều năm tự hào và vinh dự. Đôi mắt của Tôm đầy khó tin. Ít nhất cái này Lâm Tử Hiên là cái có thể thua, sẵn sàng đặt cược, người dám làm. Điều này nhiều người lớn không thể làm được. Phải nói, giáo dục của gia đình cổ đại cho con cháu là sự kết hợp giữa tài năng và tu luyện. Thực ra cậu cũng rất giỏi. Vừa rồi tôi liếc qua bài kiểm tra của bạn, màu sắc hỏi pang xem bò, cấu trúc nghiêm ngặt, góc độ tiết lộ đều rất mới lạ. Thành thật mà nói, chỉ cần nói về kỹ năng của văn người chắc chắn hơn ta. Tôm là người qua đường hơn 30 tuổi, bên trong cơ thể là một nền văn hóa có hàng ngàn năm và linh hồn của lý thuyết học thuật hiện đại. Nhưng Lâm Tử Hiên chỉ là một đứa trẻ hơn 10 tuổi. Những tài năng này là hắn từng bước một học được. Trẻ em ở độ tuổi này có thể có như vậy đấy, và bút đã xứng đáng với chú. Đồng chí, xin lỗi và đánh bạc. Ngày mai là ngày chính thức thi trẻ em trên đời này. Tôi cần một đối thủ thực sự, và đối thủ ở đây là anh. Ngày mai trong phòng thi, chúng ta lại đấu cao thấp. Có thể không? Âm thanh giống như ném vào hồ tim nơi Lâm Tử Hiên đã chết, đánh thức các lớp gợn sóng. Trong ánh mắt ảm đạm dần dần khôi phục lại ánh sáng. Hắn nói tôi là đối thủ của hắn. Hắn không làm nhục tôi, không cười tôi. Nó còn truyền cảm hứng cho tôi, một cảm xúc phức tạp không thể tả nổi. Đam mê trong ngực Lâm Tử Huyên, niềm tự hào bị nghiền nát, dường như trong đống đổ nát, tìm lại đất nơi rễ và nảy mầm. Con đường phía trước còn dài. Sammy sẽ là TV, tôi sẽ tiếp tục đi trên con đường này. Tôi hy vọng đến lúc đó còn có thể nhìn thấy bóng dáng của bạn trên đường. Lâm Tử Hiên ngơ ngác nhìn bóng dáng con tôm, xấu hổ trong lòng, không cam lòng, sự tức giận biến mất không dấu vết vào lúc này, biến thành sự phấn khích của đối thủ và khát khao theo đuổi mục tiêu. Được, hẹn gặp ở phòng thi.